Chào các bạn nha. Hôm nay mình sẽ gắn dây điện, hướng dẫn các bạn gắn dây điện nha. Đây, chào mừng các bạn trở lại với kênh sửa chữa của mình. Mình sẽ gắn dây điện nha các bạn. Dây điện dây điếc. Đây là dây điện này các bạn. Đây là cái chui cắm loại to 4,5 ly, 4 ly, cho nên rất là chắc chắn. Đó. Bây giờ mình chỉnh sửa lại cái này xíu. Ai vậy? Nay có tóc mới luôn anh. Tết hả? Mát mẻ à? Mát mẻ. Quá tài bị sát quá. Đụ má anh đẩy hơi hơi đụ má ngồi đẩy rồi đụ mẹ sạch rạc luôn. Đèo thiệt. Hát chiều quá hả? Anh hát chiều qua hả? Hát là chiều quá gì? Bằng lúc 3 giờ. Đó, bây giờ mình sẽ bóc cái dây điện ra các bạn. Đưa ra như thế này. Sau đó mình sẽ vặn. Sau đó mình sẽ bóc cái vỏ trước. Đây, mình dùng cái kìm mỏ nhọn á, cắt nó. Đó. Rút ra. Được chưa? Các bạn xoắn lại như thế này. Sau đó mình sẽ dùng cái vít để mình vặn ra, vặn cái đầu mà ép vào cái chui đèn nè. Đó. Rồi mình nó bắt đầu đây. Đó. Rồi vặn lại, quấn xung quanh xong rồi dặn lại, dặn chặt nha các bạn, không nó xúc rồi tháo ra mệt lắm, lâu quá. Tháo cũng được thôi chứ không gì, nhưng mà nó lâu mất thời gian lắm. Đó. Nhớ là vặn chặt lại nha. Đó. Xong rồi mình mới lồng cái chui nhôm nè, chui nhôm đã được bảo vệ bởi lớp giấy chống giật đó các bạn. Đưa vô. Đó, đưa vô như thế này. Làm theo. Xong mình rút lại. Đó, rút lại thì các bạn nhấn xuống nha, nhấn nghe cái vực nè, nó sẽ gài vô. Đó, nó gài vô như vậy. Khi các bạn muốn thấy tháo ra chắc phải là dùng cách nó gài vô như thế này, tháo ra.
Để dùng cây gì đó chọt vô đây không. Đó, không tháo ra chứ không phải dùng cây gì đó chọt vô. Đó, vậy là nó dặn vô luôn rồi các bạn, dính luôn rồi các bạn thấy không. Đó. Rồi kế đến mình sẽ bọc bọc cái lon, cái bỏ lon lại để cho giữ nó cố định ở đây các bạn. Mình sẽ xé đây nha. Xé đây. Đó. Rồi mình sẽ lấy cái vỏ lon nè, mình cắt ra xong cái mình lòn vô lại. Đó, mình cho nó cố định bằng cách là mình nhỏ cái dán sắt vô nha các bạn. Cố gắng cái gạt vào cẩn thận. Đó. Mình dán thêm một phần này nữa thôi. Giờ mình sẽ chích keo thêm ở đây cho nó chắc chắn các bạn. Đó. Đây nữa. Cho nó chắc, dính chắc á.
Vậy là xong. Thì cảm ơn các bạn đã xem video của mình đã hoàn thành được gắn cái dây điện giờ trong đây. Bye bye.